Xin chào các bạn, mình đã quay trở lại rồi đây. Và các bạn ơi, hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cách trang điểm làm sao cho có một đôi mắt thật là sâu, nhưng mà các bạn đừng nghĩ rằng là sẽ rất là khó khăn để có thể thực hiện được. Và hôm nay mình sẽ chia sẻ một tip mà make up mắt sâu thật là dễ thôi, mà các bạn đừng nghĩ rằng là vì cách lại trang điểm dễ nên là sẽ không đạt hiệu quả cao nhé. Mình tin là khi mà chúng ta hoàn thành xong cái make up này thì các bạn cũng sẽ phải bất ngờ vì cái thành quả của nó đấy. Và vẫn như mọi lần, da mặt của mình thì vẫn nhiều vết thâm như vậy, nhưng mà mình luôn luôn nghĩ một cách tích cực đấy. Vết thâm như thế này thì mới có cái để có thể chia sẻ cho các bạn nhiều tip make up để che khuyết điểm hơn. Gương mặt của mình thì đã trang điểm cái lớp lót rồi, chỉ có lớp lót thôi, cho nên là bây giờ mình sẽ bắt đầu đánh kem nền ngay. Và tất cả những cái vết mụn, những cái gì ở trên gương mặt thì các bạn đã nhìn thấy trong clip, các bạn thấy rất là rõ rồi, đúng không nào? Và chung quy là khi nào mà mình dừng uống thuốc bắc thì khi đấy cái mặt mình nó mới đỡ được. Và các bạn biết không, khi mụn ẩn đã lên rồi thì nó cứ lên mãi, chẳng hết gì cả. Sản phẩm đầu tiên là mình sẽ sử dụng đó chính là sản phẩm của Makeup Forever HD. Sản phẩm này mình mua màu 117. Và đây là cái mousse silicone mà mình sẽ sử dụng, silicone của Molly. Chấm một chút nền lên trên da, thử xem nhé. Thử xem nào, rất trơn mềm. Cái mousse này nó độ che phủ rất là cao, vì nó không có cái lỗ để mà thoát cái hút cái nền mà, cho nên là chúng ta đánh từng nào nền lên thì nó sẽ hiện từng đó lên trên gương mặt. Cảm giác cầm cây này tan cái nền lên nó cũng không được thẩm thấu vào da mặt, nó cứ trơn tuồn đấy nhỉ, hay là do mình cảm giác chưa quen nhỉ. Sản phẩm tiếp theo mình sẽ sử dụng đó là che khuyết điểm để biến mất đi những cái vết thâm, vết mụn ở trên gương mặt mình. Đó chính là sản phẩm của Becca. Mình có vẻ rất là cuồng cái hãng này á. Tên của nó nha, cọ che khuyết điểm của Kicho, miệt mài chấm từng vết mụn một. Bình thường mà những cái lúc mà chia sẻ ở livestream cho các bạn thì mình cũng không mấy khi make up đâu. Chấm miệt mài chấm. Còn về cái quầng thâm mắt của mình ngày hôm nay thì mình sẽ sử dụng bộ đôi của Bobbi Brown. Một cái là sản phẩm để làm đều màu da phần quầng thâm, và một cái là để che đi. Tên của nó đây. Đầu tiên là mình sẽ sử dụng corrector để có thể làm đều màu cái vùng da dưới mắt đã. Cái sản phẩm này thì nó có cái màu hơi cam cam á, chứ nó không phải là màu da đâu các bạn ạ. Nhưng mà các bạn đừng lo, sau khi chúng ta tan ra xong thì cái sản phẩm này nó sẽ giúp cho cái việc che khuyết điểm hiệu quả hơn. Cái màu này sẽ giúp khử đi cái phần thâm ở dưới mắt của mình. Các bạn có thấy là cái phần thâm của mình nó đã được phủ một cái lớp màu hơi cam cam nhẹ và đã trong cảm giác là bớt thâm hơn. Nhưng mà cái việc thâm ở dưới mắt vẫn chưa được triệt để lắm. Chính vì thế mới cần phải sản phẩm thứ hai đi kèm theo đó, đó chính là sản phẩm che khuyết điểm. Thì mình sẽ sử dụng concealer để giúp che đi quầng mắt một chút ở xung quanh miệng nhé. Một chút ở phần này. Chúng ta tan chéo xuống này, dùng che khuyết điểm kéo chéo xuống, một chút lên phần bầu mắt trên. Bên này cũng vậy này. Mình thấy có rất nhiều bạn học cái cách là chúng ta sẽ vẽ thật là nhiều ở phần mắt này. Thực sự cái việc đấy nó chẳng giải quyết cái vấn đề gì cả. Chúng ta hãy sử dụng sao cho vừa đủ nhưng hiệu quả, chứ không phải là chúng ta bôi thật là dày lên. Trong khi có thể là chúng ta chỉ cần 1/10 của chỗ đó thôi là chúng ta đã có thể che được phần mắt rồi. Mình cũng không hiểu lý do vì sao các bạn lại cứ tán thật là dày, vẽ một hình tam giác to sụ lên trên gương mặt, sau đó tán ra. Đây cũng có thể coi là cái điểm ở trên gương mặt của mình mà mình cảm giác là tự ti nhất á. Phấn phủ NYX Hydra Talk, vạch da khô. Còn đây là cây cọ F40 của Sigma. Cây cọ này mình cảm thấy là giống bản đúc của cây cọ 168 Max. Chúng ta đổi một cây cọ nhỏ nhỏ hơn để có thể luồn lách vào những cái vùng
nhỏ nhỏ trên gương mặt như kiểu cánh mũi này, hay là xung quanh miệng này, hay là đầu mắt, đuôi mắt chẳng hạn. Mình sử dụng cây cọ của Sephora, cây cọ số 10. Đối với make up thì chúng ta đừng nên quá máy móc hay là theo một cái khuôn khổ nào đó. Mình chỉ nghĩ đơn giản là chúng ta làm cách nào cũng được, miễn là ra được cái kết quả cuối cùng mà được như chúng ta mong muốn, như vậy là vui rồi. Mình sử dụng sản phẩm này để làm khối tối này. Sản phẩm này hình như nó là màu má thì phải, nhưng mà mình thích là dùng nó để làm khối tối hơn. Mình thấy là màu sắc khá là hợp với cả cái gương mặt của người châu Á. Cái khối này rất là nhạt các bạn ạ, không quá đậm đâu. Nhưng có một cái lưu ý nhỏ là những cái vùng nào mà chúng ta bị mụn thì chúng ta không nên lướt cái phần khối đó vào phần mụn quá nhiều. Bởi vì cái việc làm lướt như thế này sẽ làm cho cái mụn của chúng ta lại bị lộ ra trở lại đấy. Tốt nhất là những cái vùng nào mà chúng ta đang bị nhược điểm ấy, người ta các cụ đã dạy rồi là tốt đẹp thì khoe ra, còn xấu xa thì đậy lại. Cho nên là khi mà những cái gì mà đã không được gọi là ưu điểm rồi thì chúng ta hãy nên đừng tập trung vào nó nữa, và hãy làm cho nó lu mờ đi, nổi bật những cái gì đẹp đẽ lên hơn. Sử dụng cọ tam mình vẽ một chút sống mũi bằng chính cái sản phẩm đó, bởi vì là cái màu khối nó nhạt nên là mình nghĩ là lên sống mũi cũng sẽ không bị lộ quá đâu. Mọi lần thì chúng ta hay vẽ từ cái đầu lông mày chúng ta tan cái phần sống mũi xuống á, nhưng hôm nay mình sẽ sử dụng cái phương pháp khác, đó là chúng ta sẽ tan cái sống mũi từ phần hốc mắt tan vào trong, từ phần hốc mắt á, chúng ta sẽ tan vào trong. Tiếp tục xuống đầu mũi này, trông cao hơn rồi đó, thông minh hơn hẳn. Lấy một chút khối tối đó, mình sẽ tạo một chút ở phần cằm này nè, để cho môi mình nó cong hơn. Cái việc mà làm cho cái phần cằm này sâu hơn sẽ góp phần làm cho cái môi của mình được cong hơn, gợi cảm hơn. Còn highlight sáng thì sao nhỉ? Highlight sáng thì mình sẽ sử dụng sản phẩm của Urban Decay. Nhìn cái vỏ hộp thôi đã thấy rất là lấp lánh rồi. Đây mình sẽ xoa một chút cho các bạn nhìn thấy nhá. Đó, sản phẩm này rất là lấp lánh. Nhưng các bạn nhớ này, những cái sản phẩm highlight nhũ nhiều như thế này sẽ rất phù hợp cho những các bạn thích cái phong cách make up chopping, tức là bóng khỏe, nhưng chống chỉ định với những bạn nào béo quá này và da dầu nữa. Cằm nè, chúng ta vừa đánh nâu ở đây, sau đó chúng ta sẽ đánh sáng ở đây, sẽ làm cho hai cái phần này nổi bật hơn, làm cho cằm của chúng ta trở nên thon gọn hơn rất là nhiều. Cái việc làm này sẽ giúp cho môi chúng ta cong hơn, đầu mũi cao hơn. Cái việc làm vào đầu mũi chống chỉ định với những bạn nào da dầu. Da đã dầu thì chúng ta hãy để mết hoàn toàn cho mình nhé, không thì mình nói thật là lên trông sẽ gớm lắm á. Bây giờ là đến công đoạn đánh mắt. Đúng ra là chúng mình sẽ phải đánh lông mày trước, nhưng mà chả sao cả, chúng ta vẫn có thể đánh mắt trước, đánh lông mày sau, không có vấn đề gì hết các bạn ạ. Bay mắt quen thuộc của MAC. Bây giờ là đến cái điểm quan trọng trong cái clip của mình đây, đó chính là đánh màu mắt. Việc này sẽ giúp cho cái phần mắt của chúng ta khi mà rơi xuống, sẽ rơi vào cái lớp phấn bột này, rồi chúng ta phẩy đi cái là sẽ không còn cái gì vướng ở trên cái gương mặt nữa. Bảng màu mắt mà ngày hôm nay mình sẽ sử dụng để make up đó chính là cái bảng màu mắt mà mình đã từng review rồi, bảng màu mắt của Urban Decay Full Spectrum. Đầu tiên là mình sẽ sử dụng cái màu này để tan hết màu mắt các bạn ạ. Các bạn nhớ nhá, chúng ta hãy dướn bầu mắt lên. Hãy dướn bầu mắt lên. Chúng ta hãy tan thật là chặt cái màu mắt ở phía chân mắt trước đã, chân mi mắt đã, rồi chúng ta hãy tan nhẹ lên trên. Càng lên trên cái lực cọ của chúng ta đưa càng nhẹ đi. Có như thế thì cái màu mắt của chúng ta mới tan và nhuyễn được. Sau khi tan xong màu số 1 thì mình sẽ sử dụng lại cái màu tạo khối của Bobbi Brown. Nhiệm vụ của cái màu sắc này là để cho mình tan cái phần ranh giới giữa bầu mắt và xương lông mày ra. Nâu đỏ ấm kết hợp với cả màu nâu ngả vàng.
Các bạn nhớ nhé là chúng ta sẽ chỉ tan ở xung quanh phần hốc mắt thôi. Chúng ta đừng đi xa quá, đừng đi xa mắt quá. Đấy, khi đó thì cảm giác màu mắt của chúng ta sâu hơn. Màu tiếp theo mà chúng ta sẽ sử dụng đó chính là cái màu tím bên cạnh này. Mình cũng sẽ tan nó từ dưới lên trên, nhưng mà chỉ tan ở phần mí mắt thôi. Mình nghĩ về cái công thức mà tan màu từ dưới lên trên này sẽ không quá khó khăn đúng không các bạn? Đây là cái cách tan màu dễ nhất mà nó lại là cái cách tan màu mắt phù hợp với đa số người dân châu Á nhất đó. Và cuối cùng chính là màu ghi này. Chúng ta sẽ sử dụng một chiếc cọ nhấn nha các bạn nhé. Mình cũng sẽ đi hết đường mi mắt trước này. Kiểu đánh mắt ngày hôm nay tất cả các màu mắt chúng ta đều đi theo chiều ngang hết. Và mình nghĩ đây sẽ là cái phương pháp đánh mắt dễ nhất của các bạn rồi. Sau đó chúng ta sẽ dùng cái đầu còn lại của cái cây cọ này để tan nó ra. Mình muốn rằng là các bạn khi mà xem những cái clip của mình ý, thì sẽ có những cái kiến thức nhất định về make up, chứ không phải là chúng ta chỉ make up ào cho xong mà chúng ta không biết được bản chất của nó. Và nhất là những cái bạn mà đam mê make up nữa thì mình nghĩ rằng là chúng ta thể hiện sự đam mê, sự hiểu biết lên chính gương mặt của mình. Trên thế giới thì cái việc mà chúng ta thể hiện cái sự sáng tạo trong cái việc trang điểm rất là nhiều, nhưng mà như mình ở Việt Nam thì gặp rất là nhiều hạn chế. Tức là các bạn Việt Nam rất nhiều bạn chỉ thích trang điểm những kiểu đơn giản bình thường, chỉ cần mà chúng ta sẽ hơi khác đi một chút thôi là sẽ không hợp mắt với cả mọi người, là sẽ bị phản đối này, phản ứng rất là dữ dội. Vẫn màu đó một chút ở phía dưới này. Và mình sẽ lấy một chiếc cọ mỏng khác để tan cái màu số 1 ở đầu mắt. Màu bạc ở đây để sử dụng làm highlight ở đầu mắt. Mình chọn sản phẩm kẻ gel liner của MAC. Mảnh ở chân mi mắt trước đã. Sau đó bắt đầu mới vẽ chồng lên phía trên một chút. Sản phẩm kẻ mắt nước là rất là thích, bởi vì nó không bị mất nét trong cái quá trình mà mình kẹp mi hay là gắn mi. Chúng ta kéo ra đầu mắt một chút nhé, đi qua đuôi mắt này, hất nhẹ lên, nối lại. Mi giả của Pila. Phải đúng không nhỉ? Sản phẩm này mình mua ở bên Thái Lan, cái này hình như là của Nhật. Có mã số là T07. Ngắn ở phía trong này và dài ra phía đuôi mắt để cho cảm giác mắt mình trông sexy hơn. Và cái này là có cái mi gân trong chứ nó không có gân đen như của mình. Trong lúc chờ cái keo mi khô thì mình sẽ kẹp cho cái mi thật của mình cong lên một chút. Bây giờ chúng ta sẽ gắn mi giả các bạn nhé. Chúng ta hãy đưa cao cái nhíp lên này và đưa mắt nhìn xuống vào cái chiếc gương. Sau đó chúng ta sẽ đưa cái lông mi vào. Sau đó trong lúc mi chưa kịp khô hẳn, chúng ta dùng đầu nhíp cố định phần đầu và cố định phần đuôi sao cho thật là khớp. Chuốt mi Maybelline vừa rẻ vừa tốt, hơi khó tẩy trang một chút xíu. Muốn cho cái lông mi dưới thật là dày ấy, thì chúng ta hãy rậm nhé các bạn nhé. Xong phần mắt rồi, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với cả cái đôi lông mày này. Và hôm nay thì lông mày mới sử dụng là sản phẩm của Aritam, và sản phẩm này có tên là Made Formula. Lông mày của mình đây. Như các bạn đã nhìn thấy thì lông mày của mình khá là nhiều sợi rồi. Bây giờ nhiệm vụ của mình chỉ có là
làm cho nó đều màu hơn và bổ sung những cái chỗ phần còn thiếu mà thôi. Mình sẽ đưa cái cọ này đi theo cái đường mà sợi lông mày của mình mọc và mình chám thêm những cái sợi lông giả vào đó bằng cách là đưa cái bút chì này kéo lên phía trên. Các bạn đã nhìn thấy là cái sự khác nhau giữa hai đầu lông mày của mình chưa? Tiếp tục phần đuôi các bạn nhé. Phần giữa của mình thì lông mày khá là đều màu và nhiều rồi nên là mình không chám nhiều nữa. Tiếp tục phần đuôi. Rất là đơn giản thôi, tại vì lông mày của mình khá là nhiều sợi nên là cũng không khó khăn trong cái việc mà kẻ lông mày cho lắm. Các bạn có thể so sánh giữa bên mình đã vẽ này và bên còn lại. Sử dụng mascara của Misa để cho đều màu hơn. Sản phẩm này có màu số 1. Thật tự nhiên và tan nhẹ vào phần màu mắt chúng ta vừa làm. Còn má môi nữa là sau. Với cái clip này thì màu má mình không sử dụng màu má gì khác cả, mà vẫn sử dụng cái khối Bobbi Brown này để tạo điểm nhấn thôi, để tạo cho gương mặt sâu một cách tự nhiên hơn. Mình không cần cái màu má quá rõ. Tan màu má chúng ta hãy cố gắng tan cũng thật là tự nhiên các bạn nhé. Bây giờ chỉ còn mỗi đôi môi thôi. Màu môi thì ngày hôm nay đầu tiên mình sẽ sử dụng màu son nude của NYX. Đây là màu son số 07. Mình sẽ tan son này khắp cái môi của mình trước đã. Son kem của NYX là một trong những loại son kem mà mình rất là yêu thích đấy. Chất son rất là mượt. Số 2 của mình sử dụng đó là son MAC Dangerous. Đây là một cây son rất là mết. Với cây son này thì mình sẽ phải sử dụng cọ để tan rồi. Trông đẹp hơn ạ. Xong. Vậy là mình đã vừa hoàn thành xong rồi. Mong rằng là các bạn sẽ dễ dàng có thể làm theo được. Còn nếu mà bạn nào mà khó khăn quá thì chúng ta chỉ còn cách là hãy cố gắng luyện tập thật là nhiều lần. Vì chẳng có cách nào cả, chăm hay không bằng tay quen mà. Mong rằng sẽ được sự ủng hộ rất nhiều của các bạn và để cho mình có những động lực làm những cái video sau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye!